Chào tất cả các bạn. Thì hiện tại mình đang ở Đắk Lắk. Các bạn thấy rằng là trời đang mưa phải không nào? Đắk Lắk bây giờ đang khá là lạnh. Nói chung là phải mặc áo lạnh. Còn mưa thì nó kéo dài từ sáng đến tối và từ tối đến sáng mai. Cái mùa này ghét như vậy ấy. Các bạn thấy rằng là những giọt nước mưa nó rơi xuống tạo thành những cái gợn sóng ở trên cái mặt nước. Phía trước mặt các bạn là cái con cá sấu như mình. Nước rất là lạnh nhưng mà nó vẫn chịu đựng được. Công nhận là nó giỏi cái loài này. Rồi thì về đây thì nói chung cũng khá buồn. Mưa mà không đi đâu được cả, cho nên là mình bắt một bé tắc kè này. Mình thuần phục để mình nuôi làm thú cưng. Cầm chơi cho nó giết thời gian. Ok. Con này thì là tắc kè nhà. Tắc kè chỗ mình rất là dễ tìm. Cứ chỗ nào có tiếng tắc kè kêu là chỗ đấy có con tắc kè. Đơn giản vậy thôi. Tắc kè thông thường nó sống ở trong những cái hốc cây, ở trong những cái kẻ tường, ở trong những cái ngôi nhà bỏ hoang. Trong một số trường hợp thì nó thiếu thức ăn, nó sẽ tìm đến những cái nơi có cái nguồn sáng ban đêm, ví dụ như bóng đèn. Thì nó mò vào nhà dân, bởi vì nhà dân có bóng đèn. Ở bóng đèn thì buổi tối thì những cái con thiêu thân này, những cái con mối, những cái con côn trùng có cánh nó bay, nó tụ tập ở gần cái bóng đèn ấy, thì con tắc kè nó đến đó, nó kiếm ăn. Và nó thấy nếu an toàn thì nó ở luôn. Nó ở trong nhà dân, nó sinh sản, nó đẻ trứng. Trứng của nó thì thành từng cái cụm, rất là nhiều những cái quả trứng, vỏ nó màu trắng. Nó nở ra cái con tắc kè nhỏ. Con tắc kè nhỏ thì nó bằng ngón út này thôi. Khi mà nó trưởng thành thì nó sẽ bằng con này, hoặc to hơn. Đấy. Ở trên tay mình thì có một con tắc kè đực đã trưởng thành. Đấy, rất là hung hăng. Vừa nãy nó vụt bỏ chạy, mình chụp kịp. Đấy, chưa thuần phục, nhưng mà chỉ cần vài ngày nữa là nó quen thôi. Thì muốn thuần phục con gì đi chăng nữa thì nguyên tắc là phải cho nó ăn. Hôm nay mình hơi dở là mình không mua được dế, bởi vì trời mưa mình không đi ra ngoài mình mua dế cho nó ăn được. Nên thuần phục chay. Thuần phục chay thì cái khả năng thành công nó rất là thấp, rất là tốn thời gian. Đây, hôm nay mình chỉ cho các bạn cách cầm cái con tắc kè để nó không cắn mình này. Nên nếu các bạn để nó trên tay như thế này, để cho nó đứng một cách tự nhiên như thế này, thì nó sẽ không cắn các bạn đâu nhé. Còn ví dụ tay phải mình là mặt đất, tay trái mình muốn chụp lấy nó mà mình không có găng tay chẳng hạn, thì mình sẽ xếp cái bàn tay lại như thế này. Mình đưa lên, mình áp xuống. Bởi vì sao? Bởi vì như vậy thì nó sẽ không cắn được. Nó cắn vào là nó bị trượt. Các bạn cứ tưởng tượng một bức tường nó phẳng như thế này, các bạn cạp thế này thì nó bị trượt này. Đấy. Còn nếu các bạn đưa cái ngón tay vào, nó tớp một cái là chảy máu ngay. Đây, mình sẽ bắt nó cho các bạn xem nhé. Đấy, đè đầu nó xuống. Đấy, sau đó là cầm vào cổ nó như thế này. Đấy, như thế này thì đảm bảo là không cắn được. Cách cầm đơn giản thôi. Rồi các bạn cứ như thế này, các bạn cho nó ăn. Các bạn cầm nó thật nhẹ nhàng thôi. Có thể vuốt ve trên đầu nó này, vuốt ve dưới cằm này, cho nó quen dần. Đấy. Cứ cho ăn vài ngày là nó quen. Rồi thì đó là cách cầm. Cách thuần phục thì mình đã có nhiều cái video mình đăng lên kênh Săn Bắt và Hái Lượm rồi đúng không nào? Đây, hôm nay mình sẽ cho các bạn quan sát cận cảnh cái con tắc kè Đắk Lắk. Rồi thì mình nhắc lại là tắc kè là một loài hung dữ nhá. Cắn là chảy máu. Còn tại sao nó cắn chảy máu thì các bạn hãy quan sát ở trong miệng của nó này. Miệng của nó có rất là nhiều răng. Răng của nó thì nhỏ thôi, bé xíu như những cái hạt cám vậy, nhưng mà rất là sắc. Tắc kè cắn mình thì có hai trường hợp xảy ra. Một là cắn và ngậm chặt thì như vậy chảy ít máu hơn. Còn thứ hai là nó cắn sau đó nó lắc cái đầu nó một cái thì nó rách một miếng ra. Lúc đấy thì máu chảy đầm đìa luôn. Đấy, răng tắc kè này các bạn, bé xíu nhưng mà rất là sắc. Răng của nó rất là dễ gãy.
Nó cắn vào vật cứng là mình thấy nó gãy vài cái liền à. Đây, còn bên trong miệng tắc kè này, các bạn thấy rằng là bên trong miệng của nó thì có màu đen. Đấy. Lưỡi của nó này, lưỡi của nó thì có màu đỏ. Đấy. Cái đầu lưỡi nó rất là đỏ, nó đỏ chứng tỏ nó khỏe. Còn ví dụ như cái con này nó đang nhạt nhạt thì một là nó bị yếu, thứ hai là nó bị bệnh gì đó, thứ ba là nó đang sợ hãi. Nói chung là nếu mà đi mua tắc kè thì các bạn cứ chọn cái con nào lưỡi đỏ, các bạn mua lưỡi đỏ và mắt lồi. Rồi mắt lồi là như thế nào? Đây, các bạn nhìn mắt của con tắc kè này, nó thụt được vào trong. Đây nhá, mắt của con tắc kè nó thụt được vào trong này. Đó, hay chưa? Nó thụt vào như vậy á là để bảo vệ cái mắt của nó. Vốn dĩ là mắt của con tắc kè á là nó không có nhắm được như là mắt người đâu. Nó cũng chả có cái gì bảo vệ cả. Cho nên là nó thụt mắt vào, là một cách để bảo vệ mắt rất là hay. Đây, các bạn thấy rằng là khi mình xoa tay ngoài này thì không hề đụng được đến mắt của nó. Mắt tắc kè thì nhìn giống như mắt mèo phải không nào? Tắc kè hoạt động về đêm, cho nên là cái loài này nó quan sát rất tốt vào ban đêm. Và nó phát hiện ra con mồi cũng như kẻ thù từ ở khoảng cách rất là xa. Nhiều hôm mình đi bắt tắc kè á, mình đến gần nó khoảng tầm 10 mét là thấy nó lủi vào trong cái chỗ trốn của nó rồi. Ở đây thì các bạn thấy rằng là nó có mũi này, hai cái mũi. Đằng sau đây nó có một cái lỗ nhỏ, cái tai. Bên này cũng vậy. Đây là cái tai của con tắc kè. Quan sát kỹ bên trong cái tai của nó có một cái màng mỏng màu trắng ấy, hay lắm. Đây này, nó đang stress này. Nó stress là nó ngậm chặt miệng của nó lại như vậy. Đấy. Mồm nó có nước dãi nữa này. Tắc kè cắn thì không sao đâu. Nói chung là nó cắn thì chỉ đau và chảy máu thôi. Rửa tay bằng xà phòng là hết. Không có bệnh tật gì đâu nhá. Đây, bây giờ chúng ta quan sát đến cái da miệng của nó này. Mình thấy một cái tác phẩm rất là hay phải không nào? Nhìn ở cái góc này, nhìn giống cái đầu con rắn không? Đây, ở dưới bụng của nó này, da của nó là những cái lớp vảy nhỏ, nó xếp lại với nhau như thế này. Sờ vào thì có cảm giác rất là mướt, rất là mềm thôi. Da của con tắc kè thì có thể đổi màu được. Đây, trên da của nó thì có những cái hạt màu cam này, xen kẽ những hạt màu trắng này, ở trên một cái nền da xanh, đúng không nào? Da của tắc kè thì được lột thường xuyên. Nếu mà một con tắc kè nó lớn lên á, nó được ăn đầy đủ thì nó sẽ lột da để nó tăng về kích thước. Như mình nuôi thì có thể là 1-2 tuần nó sẽ lột một lần. Da của nó bóc ra rất là thích. Ở trên kênh của mình có những cái clip mà mình lột da cho tắc kè rồi đấy. Ở dưới bụng thì sờ mướt, nhưng mà ở trên lưng của nó thì sờ rất là nhám này. Nó có những cái hột. Sờ rất là nhám. Chân của nó đây. Ở đây, chân của nó thì rất là đặc biệt. Đây, các bạn nhìn thấy rằng là chân của nó là những cái hình chữ V xếp xít lại với nhau. Sờ vào nó rất là dính lắm. Ở đầu ngón chân của nó lại có những cái móng vuốt rất là sắc này. Nhỏ nhưng mà rất là sắc. Tắc kè cũng giống như thằn lằn vậy, nó leo trên tường tốt cực kỳ. Tất nhiên là cái khả năng dính này của nó có thể bị suy giảm nếu như mà nó bị đất bẩn hoặc những cái cặn bẩn nó bám vào. Thì nhờ cái cơ chế lột da, nó sẽ thay mới cái lớp da chân này thường xuyên. Đấy. Cho nên là bảo hành băng dính trọn đời. Ok. Chân sau của nó đây cũng vậy thôi. Thích lắm, sờ vào nó mướt, y như là sờ vào nhung vậy. Chỉ có điều là mấy cái móng của nó cấu vào thì mình hơi khó chịu một chút thôi. Đây, con tắc kè nó có cái đuôi này, cũng ngang ngửa chiều dài cơ thể đấy. Đuôi của con tắc kè này có một cái đặc biệt, đó là khi mà nó bị đứt
thì nó sẽ nhảy cả ton cả ton cả ton. Mục đích của việc nhảy cả ton để làm gì? Là để nó thu hút sự chú ý của kẻ thù, để cho cái nhân vật chủ này bỏ trốn này. Nói chung là thí đuôi, bỏ lại cái đuôi. Cái người chạy trốn hôm sau mọc lại cái đuôi khác. Cái đuôi này đứt thì nó có thể mọc lại. Nó mọc lại thì cái màu đuôi của nó sẽ trông khác với cái màu người của nó một chút. Ở đây thì con này chưa bị đứt đuôi lần nào cả, cho nên các bạn thấy rằng là đuôi của nó rất là đẹp. Đuôi của nó có những cái đốt trắng xen kẽ này. Rồi, ở bên dưới này, ở ngay cái gốc đuôi này và giữa hai chân sau á, thì mình có một cái phần giúp mình phân biệt được đâu là con tắc kè đực và đâu là con tắc kè cái. Con tắc kè đực á thì nó có một cái chữ V, và khi sờ vào mình cảm giác nó giống như có những cái gai rất là nhỏ nó mọc ra. Nói chung là sờ vào nó nhám. Còn con tắc kè cái nó cũng có chữ V, nhưng mà cái chữ V của nó sờ vào rất là mịn. Đấy. Thì chỉ cần căn cứ vào cái chữ V này là chúng ta có thể phân biệt được đâu là con tắc kè đực và đâu là một con tắc kè cái. Rất là dễ dàng. Ngoài ra thì còn một số các cái đặc điểm khác để nhận dạng. Ví dụ như là nó có hai cái chấm màu đen ở đây. Con đực thì rất là rõ ràng, còn con cái thì nhìn rất là mờ, rất là khó thấy. Hơn nữa là cái gốc đuôi của con đực ở chỗ này nó phồng lên này. Nhưng mà thông thường mình phân biệt tắc kè đực cái mình chỉ nhìn vào cái chữ V này là đủ rồi. Chữ V này là dấu hiệu rõ ràng nhất. Còn bên dưới chữ V là cái chỗ đi vệ sinh của nó. Nó thì chỉ có một cái chỗ duy nhất thôi, đại tiện tiểu tiện thông qua đó hết. Đây, anh ta đang stress ngậm chặt miệng lại. Đưa tay vào là tớp đấy. Cho các bạn quan sát lại một lần nữa toàn cảnh cái con tắc kè nhé. Đây thì con tắc kè nó chỉ vậy thôi. Nó là loài hung dữ, thuần phục được lại bỏ chạy nữa rồi. Nó là một cái loài hung dữ. Nếu mà thuần phục được thì các bạn sẽ có một con vật nuôi rất là độc đáo, không đụng hàng, đúng không nào? Người ta nuôi chó nuôi mèo, mình đây nuôi tắc kè nó mới phê. Con tắc kè này sau khi mà thuần phục thì các bạn có thể cầm để dọa bạn bè. Nhất là mấy đứa con gái nó rất là sợ cái con này. Các bạn có thể để nó trên vai, đi ra đường nhìn rất là oai. Nó bám rất là chắc. Các bạn có chạy thì nó cũng không thể rơi ra được. Thôi nào, thoải mái nào. Thoải mái và chào khán giả một cái nào. Trời tối rồi. Thôi, cho tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những cái video tiếp theo.